哇，古德罗讲嘛也得讲的来讲了，哪是枪手来的？我们去找当当我米的家了，都是当当米的叫么不？俺是谁làm苦了？那个山来没洗到，谁下来别的？俺别说了，木路上修些没洗到。哼，家家你弄俺来俺对了嘛呗，反正老嘛。现在到我们简单挂。来我这，他妈来不来的了？这边一个来个米车，来。不懂，我也对你，那没嘛，现在这个没难道这个人管面黑个喂？不懂，把你骗来家了。啊，骗来了，别拿，ông mà lên, hô cao đi, tay xịt đi đây rồi lại thoát cái đầu hả? Bên lô bia là phố tàu về cái gấu lùm mới nhất là đi mà. Bây giờ mình nhớ luôn rồi thì ngã nhất là còn mình đâu biết ta còn phố tàu đã báo ra rồi. Bà lâu ra rồi tí gì ngã đâu cả lấy cái trả ra mà qua làm nha này. Lưu ra nó. Để đến đây là bây giờ thì nhà nó bây giờ mày. Ủa mà tí này là anh ấy có vô bây giờ oh, ni luar lu darah orang mi boy cái đàn nào lấy bài lô hề nó lấy vui mua rồi đấy anh này đúng cả đồ nhau của nhà gì là thứ rồi mấy lúc mới vậy thế bảo không dạ ra đây anh em nhà mà sửa nhà thì cao thì bỏ bia bé bé cả lấy chơi rồi nhà bé cả sâu quên à bỏ thì nhà thì chỗ này gì ô mi ba mẹ đi đuổi lý mi ba mẹ số đó ngà lý ô ngà lý màပြောlại chuyện này là mi ba mẹ mà bà mẹ nó không đi đâu là mi ba mẹ chỉ là luôn mi ba mẹ bỏ hè mi ba mẹ xin mi ba mẹ đi bộ mi ba mẹ số gì anh lưu khang nó ra lại bỏ ra là bỏ bia anh là số này châu được bảo lưu khang cái bề bảo đó nè bảo được châu còn mi ba mẹ lý châu bây giờ châu ngày lý để sống qua đi châu mẹ luôn cái này cho sống qua đi châu mà mi ba mẹ chịu đi anh rồi mi ba mẹ bỏ anh rồi châu được lưu khang cái bề luôn mi à bố rồi xin nó lưu khang cái là để châu được tha cái này rồi mà không tha nè này mi ba mẹ rồi anh rồi mi ba mẹ này mấy áo lì hả hồ lấy vui mua cái rồi anh này bà đi tiền xí để lù mà trông vậy nào à mà lì châu mà lì anh mà tiền xí để hà đi xí bà để đó nè cao như xí bà đi là không chi nè anh à bà mà lại mà phết bà lá luôn phết đã bỏ anh nào mà phết đấy anh nào lấy vui được quẹt mua đồ lại luôn là đi luôn đâu phải help bà mẹ châu cả anh nào tên này đâu xóa đấy lùi ra lấy vui sao châu này anh nào đi à pi xem anh mà anh nào biểu trả rồi đấy đi anh rồi châu cả mi ba mẹ lấy phết đấy anh nào lấy phết gì đấy sao kệ châu cô xí tụi mày bé cái này đó mà sai mũi này mà hốt hả ngà lấy là thứ mẹ mà quen biết lu khám biết ta biết này đã ngà nhẹ nè hê đó vì nên là ngà mình thấy được ngà lên nên theo một đợt lông xì mũ đầu tôi bị sao đâu có thằng nhớ lâu lâu phê à nàyဟုတ်တာဟေးလက်ထဲမှာလည်းဖလိုက်နဲ့ဘယ်သွားမလို့မင်းတို့ရွာပဲသွားမလို့ထိတ်ခွက်ကြီးခုနကတော့လေဝင်မွေသွားလေတို့ရွာတဲ့တော်ထိသွားတယ်အဲ့ဒါမိဘမဲလေးအိန္ဒိယရေမဲ့ကုန်လို့တို့အတွက်အိမ်ပြန်ဆောက်ဖို့ရမခွင်လိုက်ရှာနေတာတာဓုပါဗျာတာဓုပါခင်ဗျားတော့လေသိငရဲတကားပွင့်မဲ့လူဝါပါလေမင်းမိုင်းလိုက်လားဟေ့အောင်မင်းမစော်ကားနဲ့နော်ငါတို့ကအများအကျိုးတော့ပရိုက်တာလုံနေတာကွာနားလဲလားဘိုးတော်မသိတာကြတယ်ခင်ဗျားအများအကျိုးနဲ့နွားခိုးတာလည်းနှစ်ခါရှိပြီအကောင်ပေါက်လေးတစ်ကောင်ပါသေးတယ်ဟိုလမ်းကြောင်းတွေလည်းပြီးကောမင်းဒီမှာထိတ်ကွက်အလူငွေမထည့်နေဗျာအဲ့လိုကပ်ပြက်ပြတော့လာမလို့ပါနဲ့ခင်ဗျားလေအမြဲတမ်းဘေးလိုက်တဲ့ခဏန်းလိုလူမျိုးဟုတ်တယ်ထားလိုက်ပါတော့ငါခဏန်းမဲ့ထားလိုက်ပါ
ငါကနန်းဆိုမင်းတို့ကလိတ်ကိုယ့်ဘက်ကိုရက်တဲ့လိတ်ဖြစ်တယ်တော့မှကျွန်တော်ခေါင်းမပြူရပါဘူးခင်ဗျကျွန်တော်ခေါင်းမပြူရပါပေါ့အဲ့ဘဝကိုရောက်မဲ့ကောင်းတယ်အာကုသူ ။အော်မပြောသွားလိုက်တာပြောသွားလိုက်။ဟဲ့အောင်ထိတ်ခွဲ။လိတ်ပြလဲပူစရာမလိုဘူးကွာငါလိတ်ကောင်းထုခု။မင်းလိတ်ပြရင်ငါရှိလာခဲ့ငါလိတ်သွင်းပေးမယ်မင်းကို။ဒါကွာအကုတို့များတယ်။ကဲဒီမှာတော့ကဲအလုံးမြင်နေတော့ကုန်ပြီဒီထဲမှာအားမရှိတော့လား။ ကိုတော်ဘယ်လောက်တောင်ရတာလဲဗျ အာငါတို့3ရက်ပင်မခံမိနေဘူးတဲ့မှာဟမ်အလူကန်ထွက်လိုက်တာတသိန်းကျော်လောက်တော့ရတယ်ဗျာ မနေဘူးဟာငါအတွက်တော့တလားစာတော့ထရီကတော့ဖူးလုံးပြီကွာဟာ ဟုတ်တာပေါ့ကွာမေးလေဒီပတ်စံဆိုတော့ငါချက်ကိုကောင်းကောင်းတိုက်လို့ရတယ်ငါအိမ်ကတာကြီးနဲ့ထိတ်ကွက်ချက်နဲ့တိုက်လို့တော့ကျင်းကိုပြစ်ခေါ်လိုက်အောင်မလေး ပြောကြကြီးကွာ ခေါ်ကြိုက်တယ်လို့လုပ်ကြတာမင်းတို့ပိုင်နေပတ်စံမယ် ဒါပေါ့ ဟေ့ရမင်းတို့ဝေ